Nhiệt độ rừng Bắc Mỹ giảm xuống âm 30 độ C, như thể vào địa ngục cực lạnh, ngay cả hơi thở cũng có thể ngưng tụ thành băng giá. Trong một hang trên cây cao, 6 con sóc cuộn tròn lại với nhau, ôm nhau chống lại cái lạnh. Những con sóc này nặng 100 gram, rất nhỏ bé, không thể tích trữ chất béo như con trưởng thành, cũng không có đặc quyền ngủ đông của loài gấu. Chúng phải ra ngoài tìm kiếm thức ăn trong giá rét. Nhưng một khi rời khỏi nhóm hơn 20 phút, nhiệt độ cơ thể của chúng sẽ nhanh chóng mất đi, nguy hiểm đến tính mạng. Vì vậy, chúng phải tìm thức ăn trong thời gian rất ngắn và trở về hang trên cây. Trong môi trường khắc nghiệt này, những sinh mệnh nhỏ bé dường như mong manh này đã sinh ra một trí tuệ sinh tồn đáng kinh ngạc. Đôi mắt tròn của nó đang hấp thụ ánh trăng. Các tế bào cảm giác thị giác dày đặc trong võng mạc cung cấp cho nó khả năng nhìn ban đêm cao gấp 6 lần so với con người. Trong rừng tối đen, nó vẫn có thể nhìn thấy mọi thứ. Với khứu giác nhạy bén, nó thậm chí có thể định vị được thức ăn dưới tuyết. Nhưng rừng trong mùa đông lạnh giá không hào phóng. Tìm được một cây nấm tối đa cũng chỉ có thể cung cấp 4 kg calo, và nó cần ít nhất 20.000 clo mỗi đêm để duy trì sự sống. Nếu nó tiếp tục nhảy lên và xuống để tìm thức ăn, lượng clo tiêu thụ sẽ vượt xa lượng clo kiếm được. Tôi e là nó không qua nổi đêm nay, nhưng anh chàng nhỏ bé này có một kế hoạch. Nó leo lên cao, nhìn chằm chằm vào khoảng trống. Đột nhiên nó nhảy dựng lên, bay lên không trung. Trong khoảnh khắc không trọng lượng, màng da lướt kéo dài từ cổ tay đến mắt cá chân, mở ra tự nhiên như một con chim xuyên qua bầu trời đêm. Nó không phải là một con sóc bình thường, mà là sóc bay Bắc Mỹ. Trong điều kiện địa hình và luồng không khí cụ thể, chúng có thể trượt xa tới gần 100 mét. Mỗi lần nó trượt 30 mét giữa các điểm, chỉ tiêu thụ 0,8 gram năng lượng. Tiếp cận mục tiêu, gần như bằng chiều dài của cơ thể 15 cm, đuôi mềm mại, đứng lên như phanh không khí. Phù hợp với chi trước, điều chỉnh 1 mm và khu vực tinh tế, hạ cánh chính xác, 15 cm nhỏ hơn đường kính miệng cốc. Khả năng di chuyển khớp nối hiệu quả này, để nó có thể không tốn quá nhiều công sức, tìm đủ thứ. Nhưng bây giờ, con sóc bay này đã lạc trong cơn bão tuyết, hướng đi xa người bạn đồng hành ôm nhau sưởi ấm. Một mình trong cái lạnh âm 30 độ. Cuộc sống đang đếm ngược từng phút. Trong thời điểm quan trọng này, nó gửi một xung siêu âm tần số cao lên không trung. Tín hiệu cấp cứu này vượt xa 1 cây số, vượt xa phạm vi thính giác của những kẻ săn mồi như cú, nhưng có thể xuất phát chính xác cùng loại. Sự cộng hưởng của tín hiệu cầu cứu được bạn đồng hành nghe thấy và nhận được phản hồi của chúng. Gọi bằng tín hiệu siêu âm, những con sóc bay về phía nhau. Chúng phải cùng nhau trở về tổ, dựa vào nhiệt độ cơ thể của nhóm để tồn tại. Nhưng trong khu rừng thực sự rộng lớn này, có hơn 20 tổ. Theo dõi vị trí chính xác của đồng đội. Vì vậy, trong tổ phức tạp, định vị nhanh trong mạng lưới lỗ, chúng đã kích hoạt một kỹ năng ẩn độc đáo khác. Phát ra huỳnh quang màu hồng với bụng. Dưới tia cực tím, huỳnh quang này giống như một ngọn hải đăng nen trong đêm tối. Theo nghiên cứu mới nhất, trong lông chuột bay có thể chứa các chất bổ sung phốt pho cụ thể sẽ hấp thụ ánh sáng yếu và biến nó thành huỳnh quang nhìn thấy được. Dưới tác dụng dẫn đường của huỳnh quang, tốc độ di chuyển ban đêm của chúng tăng 60%, rất nhanh đã thành công tụ họp lại với nhau đến tổ gần nhất. Trước khi nhiệt độ cơ thể giảm xuống dưới điểm tới hạn, 6 con sóc bay lại rúc chặt vào nhau, ấm áp qua đêm lạnh giá, chào đón bình minh.